Nhân vật chính tên là Tần Vân, một kẻ phế vật sắp chết. Đây là cái đùi gà cuối cùng trong đời anh ấy. Thế nhưng thuở xưa, anh ấy từng là thái tử của triều đình. Dưới một người, trên vạn người, thiên phú nhất bính. Vốn dĩ không phải kẻ tầm thường, lẽ ra anh ấy phải có một trời đất riêng. Thế nhưng vào ngày hôm đó, cuộc viếng thăm của mẫu hậu đã thay đổi cuộc đời anh ấy. Lúc này, hoàng thành đêm khuya vô cùng yên tĩnh. Chỉ thấy một mỹ nữ xách đồ ăn bước đi trên đường. Tiểu thư Viên. Bỗng một vị thái giám gọi cô ấy lại. Lúc này, tiểu thư Viên quay đầu lại nghiêm nghị nói: "Công công không cần ngăn ta." Lúc này, vị thái giám bước lên phía trước, bất đắc dĩ nói: "Ngài đây tại sao phải bận tâm chứ? Chỉ là một tội nhân của ma giáo thôi, ngài căn bản không cần phải gặp hắn." Chỉ thấy tiểu thư Viên thất vọng nói: "Đây là một chút tấm lòng của tứ hoàng tử, rốt cuộc tình nghĩa khác thường." Nghe xong, thái giám thở dài nói: "Than ôi, đã đến trước cửa rồi thì không cần nói nhiều nữa. Chúng ta vào đi." Theo sau cánh cửa ngục tối hoàng thành từ từ mở ra, hai người bước vào. Lúc này, những người bị giam giữ thấy họ liền reo hò: "Xin hãy thả ta ra, ta bị oan người phụ nữ ơi, đàn bà đều là của ta." Trong chớp mắt, hai người đã đến trước ngục của Tần Vân. Lúc này, tiểu thư Viên rụt rè hỏi: "Anh vẫn ổn chứ?" Lúc này, Tần Vân ngẩng đầu lên nhìn: "Chao, đây chẳng phải là tiểu thư Viên sao? Đến đây có việc gì?" Bên này, tiểu thư Viên nhìn rồi cảm thán nói: "Ngày trước rực rỡ huy hoàng, ngày nay lại rơi vào hoàn cảnh thế này. Những thức ăn này là chuẩn bị cho anh." Lúc này, Tần Vân nghiến răng tức giận nói: "Ngươi tưởng ta bây giờ còn có tâm trạng ăn thứ này sao?" Tiểu thư Viên giải thích: "Đây là một chút tấm lòng của tứ hoàng tử, cậu ấy mong anh giữ gìn thân thể." Tần Vân đứng phắt dậy nói: "Ngươi căn bản chẳng hiểu gì cả, ngươi chỉ là một tiểu cô nương không biết gì." Lúc này, Tần Vân nhớ lại chuyện xưa, nói rằng từng ta dưới một người, trên vạn người. Thế nhưng ngay trong ngày hôm đó, mẫu hậu bất ngờ dẫn người xông vào hành cung của ta, vu cho ta tội mưu thí quân, còn sắp đặt chứng cứ trong phòng, nói thái sư vì tu luyện ma công toan tính thí quân, và ta cũng bị tính vào trong đó. Nghĩ đến thái sư, người như chị gái của mình, lúc này Tần Vân tức giận vỗ ngực nói: "Rốt cuộc cũng chỉ vì ngũ dương kỳ mạch của ta. Ngươi có biết tại sao ta vẫn chưa chết không? Đó là vì hoàng hậu hòng cướp đoạt ngũ dương kỳ mạch của ta, giao lại cho con trai bà ta. Hiện giờ 4 mạch của ta đã bị rút đi." Thái giám nghe xong lập tức quát lên: "Tên tội nhân này, đừng có nói bậy." Lúc này, Tần Vân tức giận cười ha hả: "Là ta đang nói bậy ư? Là ta đang nói bậy ư?" Lúc này, thái giám quay người kéo tiểu thư Viên rời đi nói: "Tên tội nhân đó điên rồi, đừng nghe hắn nói bậy." Theo sau cánh cửa ngục tối đóng sập lại, bên này, Tần Vân nhìn rồi tự nói: "Mấy năm qua, lần này quả nhiên là muốn rút đi mạch cuối cùng." Chỉ nghe thấy một tiếng bùm, nắm đấm anh ấy bốc cháy, khí thế bùng nổ. "Nhưng ta cũng sẽ không ngồi đây chờ chết. Mặc dù thân trong ngục tối, ta vẫn không lãng phí việc luyện tập công pháp." Theo sau một tiếng hét, chỉ thấy Tần Vân giầm một quyền đánh vào tường ngục. Bức tường lập tức vỡ nát một mảng. Chớp mắt đã đến ngày hôm sau, chỉ nghe một người hô lên: "Này, dậy đi, Tần Thiên Giật." Tần Vân nhìn thấy, tức giận nói. Lúc này, Tần Thiên Giật cười, hề hề hỏi: "Đêm qua, đồ ăn tiểu Viên mang đến có hợp khẩu vị không? Đừng có giả bộ giả vờ." CH vẫn còn ngang ngạnh như vậy. Chỉ thấy Tần Vân lúc này tức giận nói: "Chẳng phải là muốn lấy mạch cuối cùng của ta sao? Ha ha ha, tới đây, tới mà lấy đi." Tần Thiên Giật an ủi nói: "Đừng nóng, hãy ăn bữa cơm này đã, rồi tống ngươi lên đường." Tần Vân cũng không khách khí, cầm lấy đùi gà liền ăn ngấu nghiến. Trong chớp mắt đã ăn hết sạch đồ ăn. Theo sau lệnh của Tần Thiên Giật, chỉ thấy hai vệ sĩ tiến lên áp giải Tần Vân, khống chế lại. Mà lúc này, Tần Vân lại đột nhiên lẩm bẩm nói: "Thái sư tỷ tỷ, thái sư tỷ tỷ." Lúc này, một vệ sĩ nhìn thấy kinh hãi nói: Hoàng tử, hắn điên rồi." Tần Vân lúc này sợ hãi nói: "Không, xin ngài, cái này, bên này." Tần Thiên Giật nhìn thấy, thầm nghĩ: không phải là vì sắp rút đi linh mạch cuối cùng mà phát điên rồi chứ. Nhìn lại Tần Vân lúc này đang lao về phía hắn. Tần Thiên Giật nhìn, khinh bỉ nói: "Không ngờ rằng, thái tử từng phong quang vô hạn lại trở thành như thế này. Cút ra." Vừa nói, hắn liền bùng một cước đá bay anh ấy ra, đập dầm một tiếng vào bức tường phía sau. Lúc này, hai vệ sĩ nhìn, chế nhạo: "Ha ha ha, đơn giản là một tên ăn mày, nhục nhã thật." Một giây trước hai người còn đang kịch chiến, giây tiếp theo nam chính đã bị lột áo. Cảnh tượng chuyển, lúc này đã đến nơi tế đàn, chỉ thấy ba lão giả áo trắng đang ngồi trong đó. Theo sau Tần Vân bị áp giải lên, một lão giả nhìn, nghi hoặc nói: "Không sao chứ, tứ hoàng tử?" Chỉ thấy Tần Thiên Giật tự tin nói: "Không sao, hắn bây giờ đã điên rồi."
không cần quá cẩn thận. Trong chớp mắt, chỉ thấy lão giả lấy ra một viên đan dược, nói, ngươi hãy uống trước linh đan này. Đa tạ trưởng lão. Ngay lúc Tần Thiên Giật kích động, đưa tay định lấy lại, bỗng nhiên Tần Vân bên cạnh ngẩng đầu lên, vút một cái xông lên, trong chớp mắt đã đến trước mặt lão giả. Trong ánh mắt kinh hãi của hai người, bốp một cái cướp lấy linh đan. Linh đan này, ta nhận rồi. Lúc này, Tần Thiên Giật nhìn thấy, nghiến răng tức giận nói, Tần Vân, ngươi dám lừa ta. Nhìn lại Tần Vân, một mặt âm trầm, đáp, cũng đến lúc tính sổ sách với ngươi rồi. Vừa nói, liền vút một cái đến trước mặt Tần Thiên Giật, bùng một cước đá bay hắn ra, dầm một tiếng đập vào cột trụ phía sau, rõ ràng bị thương không nhẹ. Lúc này, Tần Vân nuốt linh đan vào, khen ngợi, thật là một viên đan tốt. Bắt lấy hắn. Bên này, hai vệ sĩ đã phản ứng lại, vội vàng giơ đao xông lên. Lúc này, Tần Vân tập trung năng lượng vào hai quyền, dầm một cái, hai quyền đánh vào người hai người. Rắc một tiếng, cướp lấy một thanh đao từ tay vệ sĩ, nắm chặt trong tay. Lúc này, các thái giám nhìn thấy, kinh hãi vô cùng, lập tức chạy tán loạn khắp nơi. Hoàng hậu nương nương giá đến. Theo sau một giọng nói vang lên, chỉ thấy hoàng hậu ngồi kiệu đi tới. Lúc này, nhìn cảnh tượng trước mắt, chất vấn, Tần Vân, ngươi tên nghịch tặc này, cuối cùng cũng không kìm được, công khai tạo phản rồi sao? Tần Vân nhìn thấy, nghiến răng tức giận nói, ngươi cái người phụ nữ độc ác này, hôm nay chúng ta hãy kết thúc mọi chuyện. Nghe xong, hoàng hậu khinh miệt nói, dựa vào tu vi của ngươi, lại có thể đánh bại tứ hoàng tử, thật đáng kinh ngạc. Chắc hẳn trước đây ngươi đã ẩn giấu tu vi, âm hiểm như vậy. Quả nhiên cùng với tên gian phu tu luyện ma công kia là một ruột. Chỉ thấy Tần Vân giơ đao lên, giận dữ quát, ta bây giờ đã là vô thể cảnh tứ trọng, tiếp theo sẽ đến lượt ngươi. Vừa nói, liền xông về phía hoàng hậu. Lúc này, người mặc áo đen bên cạnh hoàng hậu đón lên, nói, không tự lượng sức, tiểu tử, hãy vượt qua cửa ải của ta trước. Vừa nói, liền bay người lên phía trước, dùng tay đỡ được một kích của Tần Vân. Chỉ thấy Tần Vân lúc này hét lớn một tiếng, trong chớp mắt giải phóng ra hỏa diệm. Bỗng nhiên, người áo đen kinh hãi, ngọn lửa này là. Theo sau hỏa diệm làm nát vụn áo đen, chỉ thấy một mỹ nữ nghiến răng nghi hoặc, tiểu tử này thực sự chỉ có vô thể cảnh tứ trọng sao? Theo sau hai người tách ra, rơi xuống đất. Lúc này, mỹ nữ áo vàng nhìn, khen ngợi, tiểu tử, ngươi chỉ với vô thể cảnh tứ trọng, lại có thể đỡ được một chiêu của ta, thật là giỏi. Hoa Lâm Vũ viện chúng ta rất cần đệ tử thiên tài như ngươi, đi theo ta. Nghe xong, Tần Vân lạnh lùng nói, đùa gì thế, ta sẽ không đi với ngươi đến cái Hoa Lâm Vũ viện nào đâu. Thấy Tần Vân ngoan cố như vậy, mỹ nữ áo vàng lúc này cười ra nói, vậy thì ta đành phải ép ngươi đi thôi. Mà lúc này, hoàng hậu đang nghe cuộc đối thoại của hai người, mặt mũi ngơ ngác nói, ý của cuộc nói chuyện của bọn họ là gì? Có một dự cảm không lành. Nhìn lại, Tần Vân lúc này vút một cái xông lên, nói, muốn mang ta đi, hãy thể hiện bản lĩnh ra. Vậy thì xin lỗi. Chỉ thấy mỹ nữ áo vàng khóe miệng lộ ra một nụ cười gian. Trong chớp mắt thi triển kim ti thiên tụ, vút một cái đánh về phía Tần Vân. Trong chớp mắt đã cuốn Tần Vân thành cái bánh chưng. Trong tiếng kêu cứu của Tần Vân, vù một cái bay về phía xa, nói, mọi người, hậu hội hữu kỳ, người này ta dẫn đi đây. Nhìn hai người biến mất, lúc này hoàng hậu nghi hoặc hỏi, tiểu hội tử, vừa rồi chuyện gì xảy ra vậy? Tiểu hội tử bình thản trả lời, thất bẩm nương nương, thần cũng không biết. Trong chớp mắt đã nửa canh giờ, bỗng nhiên vút một cái, áo của Tần Vân bị lột ra. Lúc này anh ấy tức giận nói, này, đừng tùy tiện cởi áo người khác. Mỹ nữ áo vàng lại nhìn, khen ngợi, ôi, thân hình không tệ đâu, ánh mắt của ta quả nhiên rất cao, để ta kiểm tra linh mạch của ngươi. Lập tức kinh ngạc, ngươi chỉ có nhất dương linh mạch mà lại có thực lực như vậy, thật hiếm có. Ta quyết định thu ngươi làm đệ tử, nhanh gọi sư phụ đi. Tần Vân một mặt tức giận đáp, ta sẽ không làm đệ tử của ngươi đâu, mau thả ta ra, ta phải trở về tìm hoàng hậu báo thù. Báo thù? Mỹ nữ áo vàng nghe xong, khinh miệt đáp, với thực lực hiện tại của ngươi, trở về báo thù chỉ là đi chịu chết. Ngươi nên cảm ơn ta đã mang ngươi đi, nếu không, ngươi đã sớm mất mạng rồi. Lựa chọn duy nhất của ngươi bây giờ chỉ có gia nhập Hoa Lâm Vũ viện, nâng cao thực lực của mình. Nghe xong, Tần Vân trầm tư một lúc, sau đó bất đắc dĩ nói, tốt, ta đồng ý làm. Lời còn chưa nói hết, chỉ thấy mỹ nữ áo vàng đưa tay vút một cái, lại thi triển kim ti thiên tụ, trong chớp mắt lại cuốn Tần Vân thành bánh chưng. Vừa kéo vừa nói, tốt lắm, chúng ta đi thôi. Lúc này, Tần Vân bị ma sát trên mặt đất, đau khổ nói, thả ta ra, ta tự biết đi. Nam chính bị ép nhập học, không ngờ rằng lớp học của mỹ nữ kia chỉ có mình nam chính. Cảnh tượng chuyển, lúc này đã đến Vân Long Sơn mạch. Chỉ thấy Tần Vân vừa đi vừa phàn nàn, còn phải đi bao lâu nữa? Lúc này, mỹ nữ áo vàng nói, đã đến rồi đó.
Chào mừng đến Hoa Lâm Vũ Viện. Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là học sinh chính thức của lớp 9 do Dương Thuyết Việt ta dẫn dắt. Bây giờ ta dẫn ngươi đi giác ngộ võ hồn. Lớp 9. Tần Vân nghe xong, kích động hỏi, các học trưởng, học tỷ của ta đâu? Chỉ nghe Dương Thuyết Việt bình thản nói, lớp 9 của chúng ta chỉ có mình ngươi, khiến Tần Vân lập tức vô cùng ngơ ngác. Trong chớp mắt, hai người đã đến võ hồn điện. Lúc này, Dương Thuyết Việt nhìn, kinh ngạc nói, trong võ hồn điện đã có nhiều người đến thế này rồi. Ngay lúc này, bỗng nhiên một mỹ nữ tóc bạch chú ý đến họ, bước lên trêu chọc, ôi chao, tôi tưởng là ai? Hóa ra là đại mỹ nhân Dương của chúng ta. Nghe nói ngươi đang tìm học sinh bên ngoài, không ngờ trở về nhanh như vậy. Dương Thuyết Việt nghe xong, lập tức giận dữ nói, Thôi Huệ, sao đâu cũng có ngươi. Thôi Huệ bước lên, vênh váo hỏi, không biết Dương sư tỷ đã chọn được đệ tử ưu tú như thế nào? Chẳng lẽ là cái bí đao lùn này? Dương sư tỷ, thẩm mỹ của ngươi ngày càng kém rồi. Bỗng nhiên bốp một tiếng, Tần Vân bị Dương Thuyết Việt kéo lại, chỉ vào Thôi Huệ. Ngươi đừng đắc ý, đệ tử của ta là thiên tài trăm năm khó gặp. Từ hôm nay trở đi, lớp 9 của chúng ta sẽ giành lấy hạng nhất bảng xếp hạng lớp chiến. Thôi Huệ như nghe thấy chuyện cười lớn nhất. Ha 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 ha, trước đây chính vì lớp chiến của lớp 9 ngươi thành tích xếp cuối, khiến tất cả học sinh chuyển sang lớp khác. Ngày nay chỉ thu một đệ tử, mà dám lại nói khoác. Tiếp theo lại đưa tay giới thiệu, ta ở Thiên Tình thu nhiều đệ tử thiên tài, hạng nhất lớp chiến chỉ có thể là lớp 7 của chúng ta. Khiến Dương Thuyết Việt tức giận nghiến răng. Nhiều người giỏi lắm sao? Thực lực cá nhân mới là quan trọng nhất. Trong chớp mắt, theo sau võ hồn giác ngộ bắt đầu, Dương Thuyết Việt giới thiệu, đây là thông hồn tháp, có thể đánh thức võ hồn trong cơ thể người. Sau khi võ hồn giác ngộ, thông hồn tháp sẽ sáng lên ánh sáng. Phẩm chất võ hồn càng cao, màu sắc thông hồn tháp càng khác. Có hoàng đồng, bạch ngân, hoàng kim, bạch kim, tử kim, tổng cộng 5 giai đoạn võ hồn. Lúc này, Tần Vân nghi hoặc hỏi, Dương lão sư, võ hồn giai đoạn nào mới tính đạt tiêu chuẩn? Dương Thuyết Việt lúc này mỉm cười giải thích, bạch ngân võ hồn là đạt tiêu chuẩn, hoàng kim võ hồn càng tốt, bạch kim võ hồn là tốt nhất, còn tử kim võ hồn, người có thể giác ngộ cấp bậc võ hồn này, như Long Phượng Sừng Lân, rất hiếm thấy. Sau đó vênh váo, mà với tư cách là sư phụ của ngươi, ta chính là bạch kim võ hồn, người xuất chúng như ta luôn hiếm có, thật cô đơn. Lúc này, Thôi Huệ bước lên nói, vậy để đệ tử của ta giác ngộ trước, các ngươi hãy ngưỡng mộ ở bên cạnh. Đáng ghét. Dương Thuyết Việt dù tức giận nhưng cũng không có cách nào. Vương Tiểu Cương lên giác ngộ võ hồn. Theo sau tiếng gọi, chỉ thấy Vương Tiểu Cương vận động cổ tay, bước lên nói, vậy ta mạo muội. Vừa nói, liền đặt hai tay lên thông hồn tháp. Ngay lúc này, trong chớp mắt, một luồng ánh sáng vàng chói lóa chiếu sáng cả căn phòng. Lúc này, Tần Vân nhìn, kinh ngạc nói, đây chính là võ hồn. Mà Dương Thuyết Việt nhìn, mặt mũi căng thẳng, thầm nghĩ, ánh sáng này chẳng lẽ là... Thôi Huệ khoa trương nói, để các ngươi thấy thiên tài thực sự. Lời vừa dứt, nghe kết quả kiểm tra, rốt cuộc là Hoàng Đồng Phong võ hồn, không đạt chuẩn. Nhìn kết quả này, Dương Thuyết Việt lập tức cười, ha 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 ha, ánh sáng vàng nhìn đáng sợ thật, hóa ra chỉ là Hoàng Đồng võ hồn. Chết cười ta, đáng ghét. Thôi Huệ tức giận vô cùng, bùng một quyền trút giận lên người Vương Tiểu Cương. Thật là nhục nhã. Sau đó lại nắm chặt tay, tức giận thầm nghĩ, may mà ta còn nhiều học sinh, tuyệt đối không thể để Dương Thuyết Việt cười nhạo. Người tiếp theo, La Thanh Hạo lên giác ngộ võ hồn. Hoàng Đồng hỏa võ hồn, không đạt chuẩn. Đường Thanh Vũ, Hoàng Đồng thủy võ hồn, không đạt chuẩn. Mã Hồng Minh, Hoàng Đồng băng võ hồn, không đạt chuẩn. Nhìn một loạt không đạt chuẩn, Dương Thuyết Việt chế nhạo, ôi dào, quả nhiên thiên tài như mây, khiến Thôi Huệ tức giận, mặt đen xì. Lúc này, Thôi Huệ hô to, Diệp Vĩ Hiên, đến lượt ngươi. Vâng, lão sư. Chỉ thấy Diệp Vĩ Hiên bước ra, tự tin nói, con sẽ không làm thầy thất vọng. Lúc này, mọi người xung quanh nghe thấy, lập tức bàn tán, Diệp Vĩ Hiên là người gia tộc Diệp. Nghe nói người gia tộc Diệp đều là lôi võ hồn. Đây là võ hồn rất lợi hại, không biết sẽ là phẩm gì. Lúc này, Dương Thuyết Việt nhìn, nghiêm túc nói, gia tộc Diệp là gia tộc đỉnh cấp thiên tình, hầu hết con cháu đều là nhân tài kiệt xuất. Theo sau Diệp Vĩ Hiên bước lên, đưa tay đặt lên thông hồn tháp, lập tức một luồng ánh sáng vàng chói lóa tỏa ra. Nam chính kiểm tra ra võ hồn gì, khiến Thôi Huệ vui mừng khôn xiết. Theo sau Diệp Vĩ Hiên kiểm tra xong, kết quả rốt cuộc là Hoàng Kim lôi võ hồn. Lúc này, Dương Thuyết Việt nhìn, tức giận nói, gia tộc Diệp quả nhiên danh bất hư truyền, Hoàng Kim võ hồn càng là vạn trung vô nhất. Mà Thôi Huệ lại vui vẻ cười, ha ha ha, Dương sư tỷ mở mang tầm mắt ra chưa? Tiếp theo đến lượt các ngươi đấy. Chỉ thấy Dương Thuyết Việt lập tức toát mồ hôi lạnh, thầm nghĩ, tiêu rồi, cảm thấy không so được với Tần Vân. Nhìn biểu cảm của Dương Thuyết Việt, Tần Vân cũng vô cùng ngơ ngác. Lúc này, Thôi Huệ chế nhạo,
Thằng nhóc bên kia, đến lượt ngươi đấy. Nếu không muốn mất mặt thì rút lui sớm đi. Theo sau Tần Vân bước lên, vừa đưa tay vừa nghĩ thầm, võ hồn của ta rốt cuộc sẽ là gì đây? Khi tiếp xúc trong chớp mắt, một luồng ánh sáng vàng hiện ra. Lúc này, Thôi Huệ đắc ý cười, phụt, màu vàng, xem ra cũng là hoàng đồng võ hồn nhỉ. Chúc mừng ngươi nhé, Dương sư tỷ. Ngay lúc này, chỉ thấy mọi người kinh ngạc, không đúng, trong ánh sáng vàng lại lóe ra ánh sáng tím. Theo sau kết quả kiểm tra hiển thị, rốt cuộc là Tử Kình Hỏa võ hồn. Dương Thuyết Việt nhìn, vui mừng nói, rốt cuộc là Tử Kình cực phẩm võ hồn. Không trách chỉ với Nhất Dương linh mạch đã có thực lực như vậy. Còn Diệp Vĩ Hiên bên cạnh nhìn thấy, nghiến răng tức giận nói, đáng ghét, lại còn hơn cả hoàng kim võ hồn của ta. Nhìn lại, lúc này Thôi Huệ kinh ngạc đến mức hàm dưới sắp rơi. Dương Thuyết Việt vui vẻ trêu chọc, thôi lão sư, chúng ta lớp chiến tạm biệt. Trong chớp mắt, chỉ thấy hai người đi trên đường. Lúc này, Dương Thuyết Việt cười vui vẻ, ha ha ha, không ngờ ngươi lại là Tử Kình võ hồn. Nhìn thấy bộ dạng kinh ngạc của Thôi Huệ, ta liền vui, mấy ngày tới lớp chiến sẽ trông cậy vào ngươi. Tần Vân nghe xong, mặt mũi lo lắng, đáp, ta chỉ có Nhất Dương linh mạch, lớp chiến ta không nắm chắc. Lúc này, Dương Thuyết Việt quay đầu hỏi, Tần Vân, ngươi có biết tại sao ta lại chọn ngươi làm học sinh không? Tại sao? Bình thường trong tình huống, người có Nhất Dương linh mạch đều sẽ từ bỏ tu hành võ đạo, bởi vì quá gian khổ, mà ngươi lại tu luyện đến vô thể cảnh tứ trọng, chắc hẳn có nghị lực kiên cường mà người thường khó sánh kịp. Điều ta coi trọng chính là điểm này của ngươi. Nghe xong, Tần Vân cau mày nói, nhưng ta không chỉ có một đạo linh mạch, ta ngay cả nội công tâm pháp cũng chưa từng tu luyện. Chỉ thấy Dương Thuyết Việt đưa tay ngắt lời, nội công tâm pháp à? Ta nhiều lắm, đợi chút ta chọn cho ngươi một quyển thượng thừa nội công tâm pháp. Nghe thấy lời này, Tần Vân lập tức trong lòng mừng thầm. Cảnh tượng chuyển, lúc này tại khu ký túc xá học sinh, chỉ thấy Dương Thuyết Việt đưa công pháp, nói, ngươi hãy ở tạm đây, yên tâm tu luyện. Đây là biệt thự độc lập, sẽ không có ai quấy rầy ngươi. Quyển Huyền Dương Quyết này ngươi hãy mang đi tu luyện trước, có thể giúp ngươi vượt qua giai đoạn đầu. Đợi ngươi có thực lực nhất định rồi hãy tìm cái tốt hơn. Ngươi thuộc lòng rồi thì trả lại cho ta. Còn nữa, đừng tùy tiện đi lại. Lớp chiến vài ngày nữa sẽ bắt đầu. Đến lúc đó ta sẽ đến dẫn ngươi đi. Có việc gì có thể đến ký túc xá giáo viên tìm ta. Theo sau Dương Thuyết Việt rời đi, Tần Vân nhìn công pháp trong tay, vui mừng nói, Huyền Dương Quyết sao? Ta nhất định sẽ chăm chỉ tu luyện. Trong chớp mắt đến đêm, chỉ thấy Tần Vân đang ngồi xếp bằng tu luyện. Theo sau tu luyện kết thúc, lúc này Tần Vân đầu đầy mồ hôi, thầm nghĩ, linh khí nơi này thật nồng nặc. Vừa nói, liền đưa tay lấy ra một chuỗi tràng hạt, thầm nghĩ, Cửu Dương thần phách mà thái sư để lại, hấp thu nhiều linh khí như vậy, dường như có phản ứng. Lúc này, Tần Vân nhớ lại lúc thái sư tặng món quà này đã nói, Cửu Dương thần phách này có thể cảm ứng được 9 loại linh khí, tương đương với Cửu Dương linh mạch, có thể giúp ngươi sớm bước vào vô thể cảnh. Tu vi mỗi lần tăng lên một tầng, liền có thể mở ra một tầng cấm chế trong hạt châu, trong đó ẩn chứa bí bảo vô thượng, tất có thể khiến ngươi trở thành cường giả đỉnh cao thế gian. Bên này, Tần Vân nhìn Cửu Dương thần phách, nghĩ thầm, tu vi của ta bây giờ hẳn là có thể mở ra cấm chế của hạt châu thứ nhất. Vừa nói, liền hướng vào trong truyền vào linh khí. Lúc này, bỗng nhiên bùng nổ ra ánh sáng chói lóa. Đợi ánh sáng mờ dần, trước mặt rốt cuộc xuất hiện một cuộn trúc giản. Lúc này, Tần Vân đưa tay lấy trúc giản, nghĩ thầm, trong hạt châu thứ nhất rốt cuộc là một cuộn trúc giản, chẳng lẽ là công pháp? Khi Tần Vân mở ra xem, trong chớp mắt kinh ngạc, rốt cuộc là linh văn .36 cái, linh văn .18 cái, huyền văn .9 cái, đạo văn. Linh văn dùng để luyện chế linh khí, huyền văn thì luyện chế huyền khí càng lợi hại, còn đạo văn thì luyện chế đạo khí có thể sánh ngang đại đạo pháp tắc, lực lượng. Ta có được nhiều kỳ văn chân quý như vậy, tất có thể khiến ta trở thành kỳ văn sư. Nếu bị người khác biết ta nắm giữ huyền văn và đạo văn, tất sẽ dẫn đến một trận gió tanh mưa máu. Hạt châu dễ mở nhất, đã có nhiều kỳ văn như vậy, những hạt châu còn lại chắc chắn sẽ có đồ tốt hơn. Ta phải nhanh chóng trở nên mạnh mẽ, mở ra tất cả 8 hạt châu còn lại. Tốt, cứ như vậy tu luyện đến sáng. Đây là trận chiến nhanh nhất toàn mạc, chỉ một chiêu đã hạ gục đối thủ. Trong chớp mắt đến buổi sáng, chỉ thấy Tần Vân đang nằm trên giường ngủ say. Bỗng nhiên Dương Thuyết Việt vội vàng đẩy cửa vào, gọi, Tần Vân, mau theo ta đến diễn võ trường tham gia đại hội tân sinh. Chỉ thấy Tần Vân dụi mắt ngái ngủ, nghi hoặc hỏi, nhanh vậy sao? Không phải đợi thêm vài ngày nữa sao? Dương Thuyết Việt bước lên giải thích, viện trưởng xuất quan sớm, đại hội tân sinh và lớp chiến cũng sớm. Lớp chiến không thể đến muộn, nếu không sẽ bị hủy tư cách tham gia, nghiêm trọng hơn sẽ bị khai trừ khỏi học viện. Nghe thấy lời này, Tần Vân lập tức tỉnh táo. Vậy còn chờ gì nữa? Mau xuất phát thôi. Cảnh tượng chuyển, lúc này đã đến diễn võ trường. Chỉ thấy trên trường xếp hàng chỉnh tề. Lúc này, viện trưởng giới thiệu,
Các em học sinh, chào mừng gia nhập Hoa Lâm Vũ viện. Để thử thách thực lực của mỗi lớp, học viện mỗi năm đều tiến hành lớp chiến. Để phân phối tài nguyên lớp, năm nay tổng cộng có 16 lớp tân sinh, bây giờ bắt đầu lớp chiến của lớp mới. Lúc này, Tần Vân nghi hoặc hỏi, lão sư, lớp chiến quan trọng lắm sao? Nếu không quan trọng, chúng ta không cần để bụng. Dương Thuyết Việt nghiêm túc trả lời, lớp chiến không phải thắng thua đơn giản, mà là quyết định tài nguyên của một lớp trong học kỳ này. Nếu thua sẽ không nhận được bất kỳ tài nguyên nào. Nếu thắng có thể nhận được một phần tài nguyên. Nếu không có tài nguyên, học kỳ này sẽ khổ. Tần Vân lại hỏi, vậy tài nguyên này bao gồm những gì? Dương Thuyết Việt giải thích, 2 vạn kim tệ, trung phẩm đan dược, hóa khí đan 2 lọ, do nội bộ lớp quyết định phân phối. Ngoài ra còn có một môn võ kỹ thượng thừa cao cấp, tất cả học sinh trong lớp đều có thể học. Nếu thắng liên tiếp 2 trận sẽ nhận được gấp đôi. Nghe xong, Tần Vân mặt mũi ngượng ngùng nói, phần thưởng phong phú thế sao? Như nói lại, lớp chúng ta chỉ có mình ta, chẳng phải sẽ bị lớp khác đánh hội đồng. Lúc này, Dương Thuyết Việt an ủi, yên tâm, quy tắc lớp chiến là 2 vòng chiến đấu đơn, không phải dựa vào số lượng người. Ngươi chỉ cần thắng liên tiếp 2 trận là có thể nhận được tài nguyên học kỳ này. Vậy còn khá đơn giản. Lúc này, viện trưởng tiếp tục tuyên bố, mời mọi người chú ý màn hình hiển thị trận pháp, bây giờ bắt đầu bốc thăm. Trong chớp mắt bốc thăm kết thúc, chỉ thấy trên màn hình đã hiển thị thông tin đối chiến. Bên này, Dương Thuyết Việt nhìn, nói, ồ, chúng ta đấu với lớp 6. Lúc này, chỉ nghe viện trưởng tuyên bố, trận đầu tiên, lớp 9 đấu với lớp 6. Mời học sinh hai bên lên võ đài. Theo sau Tần Vân bước lên võ đài, chỉ thấy đối thủ nghiến răng chào, Tần Vân, biệt lai vô dạng. Tần Vân nhìn, đáp, hóa ra là Yên Trung Minh. Lúc trước rút linh mạch của ta, có phần của ông ngươi đấy. Lúc này, Yên Trung Minh khoanh tay khuyên, Tần Vân, hoàng hậu rút linh mạch của ngươi là xem trọng ngươi. Ngươi chỉ cần ở đây nhận lỗi với hoàng hậu, ta có thể lưu tình. Ta với thân phận cháu trai đại tướng quân Thiên Tần đế quốc, tất không làm khó ngươi. Nghe xong, Tần Vân hai tay giang ra, bất đắc dĩ nói, khẩu khí lớn thật. Ông ngươi chỉ là tay sai dưới trướng hoàng hậu, ngươi lại lấy làm tự hào. Lời này trực tiếp khiến Yên Trung Minh tức giận. Theo sau tuyên bố, tỷ thí bắt đầu. Chỉ thấy Yên Trung Minh vút một cái, xông về phía Tần Vân, nói, ta muốn phế nội nguyên của ngươi. Nhanh thật. Tần Vân nhìn, thầm nghĩ. Trong chớp mắt, chỉ thấy bùm một tiếng, Yên Trung Minh một quyền đánh vào người Tần Vân. Chỉ thấy Yên Trung Minh đắc ý, he, lần này ngươi thực sự phế rồi. Nhìn lại Tần Vân, một mặt khinh miệt, này, chưa ăn cơm à? Nắm đấm mềm oặt. Yên Trung Minh nhìn, lập tức toát mồ hôi lạnh. Làm sao có thể? Ngay lúc này, Tần Vân đột nhiên đưa tay nắm lấy tay hắn, tùy ý quăng hắn bay ra. Dầm một tiếng, đầu cắm xuống võ đài phía sau. Theo sau trọng tài tuyên bố Tần Vân thắng. Lúc này mọi người dưới đài đều kinh ngạc. Lại chỉ một chiêu đã hạ Yên Trung Minh. Tên này, thực sự chỉ có nhất dương linh mạch sao? Mà lúc này, Tần Vân bước xuống võ đài, phàn nàn, lão sư, lớp chiến đơn giản hơn tưởng tượng nhiều. Chỉ thấy Dương Thuyết Việt ôm chầm lấy Tần Vân, khen ngợi. Quả nhiên không hổ là học sinh của ta. Như vậy lớp chúng ta đã vào vòng tiếp theo. Trong chớp mắt, vòng 1 tỷ thí kết thúc, tiếp theo vòng 2 bắt đầu. Chỉ nghe trọng tài hô. Vòng 2, trận đầu. Lớp 9 đấu với lớp 7. Mời học sinh hai bên lên sàn. Lúc này, người lên sàn của lớp 7 chính là Diệp Vĩ Hiên, người giác ngộ hoàng kim võ hồn. Lúc này, Thôi Huệ dưới đài cổ vũ. Vĩ Hiên, hãy dạy dỗ hắn thật kỹ. Nghe xong, Diệp Vĩ Hiên đáp, yên tâm, dù ngài không nói, con cũng phải đòi lại công đạo cho cô hoàng hậu. Bên này, Dương Thuyết Việt cũng nhắc nhở. Tần Vân, đối phương là lôi võ hồn, cố gắng đừng đối kháng trực diện. Yên tâm đi, lão sư. Chỉ thấy Tần Vân giơ ngón tay cái, lộ ra vẻ mặt tự tin. Mà lúc này, Diệp Vĩ Hiên nhìn anh ấy nói, Tần Vân, xem ngươi vừa rồi có thể trong chớp mắt hạ gục đối thủ, thực lực quả nhiên rất mạnh. Không biết ngươi có dám đối quyền với ta không? Nam chính nộp phần thưởng, không ngờ làm cảm động lão sư, và còn muốn kéo anh ấy về sống chung. Đối mặt với khiêu khích của Diệp Vĩ Hiên, Tần Vân nghiến răng đáp, sẵn lòng phụng bồi. Nghe thấy lời này, Diệp Vĩ Hiên đưa tay tập trung lôi điện, cười, ha, thật có gan, xem kinh lôi quyền của ta. Vừa nói, liền đánh về phía Tần Vân. Lúc này, Thôi Huệ dưới đài nhìn thấy, nói, Vĩ Hiên sử dụng linh cấp võ kỹ, tất hạ gục tên nhóc đó. Nhìn lại lúc này, Tần Vân hai quyền giải phóng hỏa diệm, trong chớp mắt thi triển Huyền Dương quyết, đối lại. Theo sau hai người tiếp xúc, lúc này Diệp Vĩ Hiên lập tức kinh ngạc. Ngọn lửa này, tiếp theo là một trận tiếng kêu thảm thiết ối trời ơi. Chỉ thấy Diệp Vĩ Hiên toàn thân bị lửa bao phủ, bùng một tiếng rơi xuống võ đài. Rõ ràng đã mất khả năng chiến đấu. Lúc này, Tần Vân mặt mũi ngơ ngác nhìn mình, nghĩ thầm, đơn giản như vậy sao? Này, tại sao lại thế này? Thôi Huệ lại kinh ngạc đến rơi hàm.
Mọi người tại trường nhìn thấy cũng vô cùng kinh ngạc, lại chỉ một chiêu hạ gục. Tần Vân này rốt cuộc là lai lịch gì? Trong chớp mắt, chỉ thấy viện trưởng cầm hộp đi tới, nói: "Chúc mừng ngươi, Tần Vân, đây là phần thưởng lớp chiến chấm 40 tử kim tệ, có thể đổi thành 4 vạn kim tệ. Trung phẩm đan dược, hóa khí đan 4 lọ, 2 quyển kia là võ kỹ thượng thừa cao cấp." Lúc này, Tần Vân cầm phần thưởng đi tới, nói: "Lão sư, những thứ này cho ngươi." Cái này khiến Dương Thuyết Việt lập tức cảm động nói: "Tần Vân, ta quyết định rồi, ngươi dọn đến sống cùng ta cho tiện. Ta biết ngươi." Tần Vân lập tức sững sờ, còn chưa kịp phản ứng, đã bị Dương Thuyết Việt kéo đi. "Quyết định vậy rồi, mau cùng ta thu dọn hành lý dọn đến." Trong chớp mắt đến ký túc xá giáo viên, chỉ nghe Dương Thuyết Việt nói: "Ngươi hãy uống 2 lọ hóa khí đan này, có thể giúp ngươi đột phá đến ngũ trọng." Lúc này, Tần Vân nhìn, mặt mũi lo lắng, hỏi: "Uống hết một lúc, không sợ bị ngộ độc sao?" Dương Thuyết Việt không trả lời, quay người rời đi, nói: "Ngươi cứ ở đây chăm chỉ tu luyện, ta sẽ đến hướng dẫn ngươi mỗi ngày." Trong chớp mắt đến đêm khuya, chỉ thấy Tần Vân đang ngồi trong phòng, lúc này cầm lấy đan dược, nghĩ thầm: uống hết thực sự không sao chứ? Kệ thôi. Theo sau 2 lọ đan dược bị anh ấy nuốt vào bụng, chỉ thấy Tần Vân mặt mũi toát mồ hôi lạnh, thầm nghĩ: dường như có lượng lớn nội khí ngoại tán, đồng thời trên người cũng bốc ra lượng lớn khí thể màu đen. Lúc này, Tần Vân nhìn, kinh ngạc nói: cái màu đen này là gì? Trong chớp mắt, chỉ thấy khí thể màu đen biến thành khí thể màu đỏ, hướng về trong cơ thể Tần Vân hội tụ. Nhìn lại Tần Vân lúc này toàn thân đầy mồ hôi, thầm nghĩ: khí màu đen đó là gì? Chẳng lẽ là võ hồn thứ 2 của ta? Thật là kỳ lạ. 2 lọ hóa khí đan không giúp ta đột phá, lại khiến ta ngưng tụ ra võ hồn thứ 2. Tuyệt đối đừng để người khác phát hiện. Chớp mắt đến sáng hôm sau, chỉ thấy Tần Vân đang nằm trên đất ngủ. Bỗng nhiên Dương Thuyết Việt lại đột ngột đẩy cửa vào, gọi: "Dậy đi, Tần Vân." Khiến Tần Vân sợ hãi, vội vàng kéo quần lên, gọi: "Lão sư, vào có thể gõ cửa trước không?" Lúc này, Dương Thuyết Việt nói: "Có một cô gái tên Tiêu Việt Lan tìm ngươi. Cô ấy là người thế nào của ngươi?" Cảnh tượng chuyển, chỉ thấy Tiêu Việt Lan chào: "Tần Vân, lâu lắm không gặp." Tần Vân cười hề hề đáp: "Chúng ta 5 năm không gặp rồi." Chỉ nghe Tiêu Việt Lan lại nói: "Hôm nay ta tìm ngươi có việc quan trọng. Năm xưa mẫu thân chúng ta, trong bí mật đính ước cho chúng ta, còn lập ra một tờ khế ước đính hôn. Tờ khế ước có ở tay ngươi không?" "Khế ước à?" Tần Vân nghe xong nói: "Đúng là ở ta. Ngươi muốn sao?" Chỉ thấy Tiêu Việt Lan nghiêm túc nói: "Ngươi hãy giữ kỹ tờ khế ước, 1 năm sau trong lễ đính hôn của ta, ngươi phải mang tờ khế ước này đến. Nếu ngươi không đến, ta tất sẽ truy sát ngươi đến chân trời góc bể." Khiến Tần Vân mặt mũi ngượng ngùng, đáp: "Bây giờ đưa cho ngươi không được sao? Chẳng lẽ ngươi muốn trong lễ đính hôn 1 năm sau, làm nhục ta, làm nhục ngươi?" Tiêu Việt Lan quay người, bất đắc dĩ: "Ta mới không rảnh như vậy. Hơn nữa ngươi không có thực lực nhất định, còn chưa đủ tư cách bị ta làm nhục." Nhìn lại Dương Thuyết Việt nhìn chằm chằm Tần Vân: "Gì chứ? Hóa ra là vị hôn thê." Khiến Tần Vân lập tức ngượng ngùng, đáp: "Cũng không tính là vị hôn thê, chỉ là năm xưa trưởng bối hai bên nhất thời hứng khởi, đính xuống một môn thân thơ ấu, không thể đương thật." Nghe xong, Dương Thuyết Việt quay đầu nhắc nhở: "Loại phụ nữ đó nên sớm vứt bỏ. Còn nữa, ngươi phải tranh thủ thời gian nắm vững võ kỹ, đến lúc tham gia Thiên sư võ hội." Nghe xong, Tần Vân mù mịt, hỏi: "Thiên sư võ hội là gì?" Dương Thuyết Việt giải thích: 5 năm một lần, hướng đến vô thể cảnh tứ trọng và ngũ trọng, một hội thi võ. Mặc dù trước giờ chưa có học sinh tứ trọng nào tham gia, nhưng ta nghĩ ngươi có thể thử xem." Nghe thấy lời này, Tần Vân lập tức ngượng ngùng đáp: "Lại phải tỷ võ sao? Ta vừa đến học viện đã đắc tội nhiều người như vậy, về sau còn sống sao đây?" Nam chính, lão sư nói muốn cùng anh ấy tắm chung, chỉ nghĩ thôi đã không chịu nổi. Thấy Tần Vân ủ rũ như vậy, Dương Thuyết Việt bước lên xoa đầu Tần Vân, không đứng đắn nói: "Nếu ngươi có thể giành hạng nhất, lão sư yêu cầu gì cũng có thể đáp ứng ngươi." Sau đó quay người rời đi, nói: "Ngươi hãy chăm chỉ tu luyện nhé, lão sư chờ đợi ngày đó." Khiến Tần Vân lập tức ngơ ngác: "Lão sư, ngươi có thể nghiêm túc một chút không?" Vừa nói, liền cầm lấy võ kỹ phần thưởng, nghĩ thầm: thôi thì tu luyện võ kỹ trước. Trong chớp mắt 3 ngày đã qua. Lúc này tại Thiên sư đại điện, chỉ thấy Dương Thuyết Việt giới thiệu, vô thể cảnh tứ trọng và ngũ trọng đều có thể tham gia Thiên sư võ hội, nhưng cũng không phải ai cũng có thể vượt qua khảo hạch. Muốn lên đài tỷ võ cần phải có thực lực nhất định, vì vậy trước tiên phải vượt qua một khảo hạch đơn giản. Nghe xong, Tần Vân nghi hoặc hỏi: "Nếu thắng được hạng nhất Thiên sư võ hội, có phần thưởng gì?" Lúc này, Dương Thuyết Việt giải thích: "Thắng hạng nhất sẽ có thể vào Thiên sư trì tu luyện. Nước suối Thiên sư trì, nghe nói được luyện chế từ thánh thú và nước suối đặc biệt, ngâm mình trong Thiên sư trì có rất nhiều lợi ích. Đây chính là cơ hội tốt để tăng cường thực lực."
Đến lúc đó, lão sư sẽ cùng ngươi đi tắm Thiên Sư Trì, trao đổi tình cảm. Nghe thấy lời này, Tần Vân phun ra một ngụm máu, thầm nghĩ, đây là cảnh tượng gì? Nhìn lại Dương Thuyết Việt ôm Tần Vân, vui vẻ nói, ha ha ha, đừng ngại nữa, vừa hay để lão sư xem ngươi phát triển thế nào. Được rồi, không đùa nữa, chúng ta vào đi. Trong chớp mắt đến nơi đăng ký. Lúc này, Dương Thuyết Việt bước lên nói, lớp 9, Tần Vân đăng ký Thiên Sư Võ Hội. Lúc này, nam tử râu dài nhìn, nhắc nhở, người trẻ tuổi rèn luyện nhiều cũng tốt, nhưng chú ý đừng miễn cưỡng. Ngay lúc này, Thôi Huệ đột nhiên xuất hiện bên cạnh, nói, Dương lão sư, làm người không thể kiêu ngạo, phải có lòng tự biết mình, phải khiêm tốn, ngươi với tư cách là lão sư, lẽ ra không phải dạy học sinh như vậy sao? Không thể vì Tần Vân thắng lớp chiến mà tự mãn, đã cho rằng thực lực của anh ấy cao cường. Lớp của ngươi chỉ có mình anh ấy, nếu anh ấy tử thương trong tỷ võ thì thật là buồn cười. Dương Thuyết Việt quay đầu nhìn, là Thôi Huệ, lập tức vô cùng ngơ ngác. Lúc này, Thôi Huệ quay đầu rời đi, nói, hôm nay ta không muốn cãi nhau với ngươi, chúng ta hãy gặp nhau trong Thiên Sư Võ Hội. À, Tần Vân, Ngụy Huyền Khôn lớp chúng ta nghe nói thành tích hiển hách của ngươi, muốn thỉnh giáo ngươi, các ngươi sẽ gặp nhau trong Thiên Sư Võ Hội. Ngụy Huyền Khôn là ai? Tần Vân nghe xong mù mịt. Lúc này, Dương Thuyết Việt giải thích, Ngụy Huyền Khôn, đó là con trai của Kỳ Văn đại sư nổi tiếng, đệ tử thiên tài vô thể ngũ trọng. Ngươi không đến mức bất đắc dĩ, tuyệt đối đừng xung đột với hắn. Được rồi, chúng ta mau đến nơi thí luyện võ hội. Cảnh tượng chuyển, chỉ thấy viện trưởng giới thiệu, các đệ tử tham gia Thiên Sư Võ Hội. Quy tắc Thiên Sư Võ Hội năm nay khác với mọi năm, do người tham gia đông nên đã thay đổi quy tắc võ hội. Mọi người sẽ đến Vân Long Sơn mạch săn bắt yêu thú. Võ hội xếp hạng sẽ dựa vào cấp độ và số lượng yêu thú các ngươi săn được để tính điểm. Quá trình săn bắt yêu thú rất nguy hiểm, các ngươi nhất định đừng tự cho là đúng, mà đi săn yêu thú mạnh hơn mình. Sau khi giết yêu thú, hãy lấy thú tinh kết tinh trong cơ thể chúng ra để nộp. Bên kia chính là đường núi dẫn đến Vân Long Sơn mạch. Thời gian hạn định là 7 ngày, 7 ngày sau không trở về nơi này sẽ bị tính là bị loại. Thiên Sư Võ Hội chính thức bắt đầu. Nghe thấy lời này, Dương Thuyết Việt mặt mũi lo lắng nói, phải đến Vân Long Sơn mạch sao? Thế này thì phiền toái rồi. Sau đó dặn dò, sư phụ không thể cùng ngươi đi, ngươi tự mình phải cẩn thận. Yên tâm đi, lão sư. Tần Vân vừa nói vừa lao đi, ta nhất định sẽ giành lấy hạng nhất. Nhìn Tần Vân rời đi, Dương Thuyết Việt mặt mũi lo lắng, thầm nghĩ, lần này hoàng hậu tất sẽ bí mật sai người hạ sát thủ. Tần Vân, ngươi phải cẩn thận. Trong chớp mắt, chỉ thấy Thôi Huệ mặt mũi lo lắng gọi, Ngụy Huyền Khôn, sao ngươi còn ở đây? Tần Vân đã sớm vào Vân Long Sơn mạch, lỡ mất cơ hội này thì khó giết hắn. Chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn vừa hưởng thụ vừa đáp, yên tâm, trong mắt ta, Tần Vân sớm đã là người chết. Nghe xong, Thôi Huệ nhắc nhở, đừng chủ quan, nếu có bất kỳ sai sót, hoàng hậu của trách, ngươi và ta đều sẽ mất mạng. Cảnh tượng chuyển, lúc này tại Vân Long Sơn mạch. Bên này, Tần Vân vừa đi vừa nghĩ thầm, Vân Long Sơn mạch, trời sắp tối, phải mau tìm yêu thú. Nhưng nơi đây lớn như vậy, rốt cuộc phải đi đâu tìm? Bây giờ ngay cả một người cũng không thấy. Những người dự thi khác chạy đi đâu hết rồi? Không biết bao lâu, chỉ thấy Tần Vân thở hổn hển, thầm nghĩ, hừ, nơi đây thật lớn, mệt quá. Nghĩ vậy, liền bịch một cái ngồi phịch xuống đất. Ngay lúc này, rơi xuống một giọt nước dãi trên vai anh ấy. Không biết lúc nào, phía sau đã xuất hiện một con yêu thú mắt đỏ khổng lồ. Tiếp lời, ngay khi Tần Vân phát hiện nguy hiểm, quay đầu lại, bỗng nhiên một con hắc tinh tinh khổng lồ há miệng máu xông lên. Tần Vân vội vàng nhảy lên, né được một kích của hắc tinh tinh. Lúc này, Tần Vân kinh ngạc nói, lại gặp yêu thú vào lúc này. Ngay lúc này, hắc tinh tinh lại xông tới. Tần Vân nhìn thấy, tức giận nói, xúc sinh, đừng trách ta không khách khí. Vừa nói, liền thi triển Huyền Dương Quyết, dầm một cái đánh vào đầu hắc tinh tinh. Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân ôm bàn tay sưng đỏ, đau khổ nói, ôi trời ơi, cứng quá, thôi nên chạy trước là hơn. Vừa nói vừa bỏ chạy. Hắc tinh tinh nhìn thấy, gào thét đuổi theo. Bên này, Tần Vân vừa chạy vừa nghĩ thầm, cứ thế này không ổn. Đột nhiên nhớ đến Hỏa Vân Bộ vừa học, lập tức vội vàng thi triển. Hỏa Vân Bộ vút một cái biến mất, chỉ để lại hắc tinh tinh mặt mũi ngơ ngác. Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân trốn sau một cây đại thụ, cảnh giác nhìn, nghĩ thầm, cuối cùng cũng thoát rồi sao? May mà học được Hỏa Vân Bộ, xem ra với sức một mình ta, rất khó giết yêu thú. Việc cấp bách là phải tìm một số đồng bạn. Mà lúc này, tại một nơi khác ở Vân Long Sơn mạch, chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn mặt mũi cười gian nói, Tần Vân, rốt cuộc ngươi trốn ở đâu? Cảnh tượng chuyển, tại một nơi, chỉ thấy mọi người đang vây giết một con yêu thú màu đỏ. Trong chớp mắt, chỉ thấy mọi người đều bị đánh bay. Lúc này, nam tử tóc xám nhìn, nghiến răng thầm nghĩ,
Chết rồi, đây là ngũ giai yêu thú, chúng ta đều không phải đối thủ. Ngay lúc này, yêu thú há miệng máu, hướng về mỹ nữ bên cạnh cắn tới. Mỹ nữ lập tức hoảng sợ. Súc sinh. Bỗng nhiên một người bay tới, bóp một cái đánh vào đầu yêu thú, đánh bay nó. Lúc này, nam tử sẹo nhìn mỹ nữ hỏi, cô nương, cô không sao chứ? Mỹ nữ nhìn, mặt mũi chán ghét, tránh xa ta ra, xấu xí, khiến nam tử sẹo lập tức ngượng ngùng. Nhìn lại lúc này, mọi người đều vây quanh. Lúc này, nam tử tóc xám bước lên lịch sự nói, đa tạ nhân huynh ra tay tương trợ, dám hỏi tôn tính đại danh. Bên này, Tần Vân sau khi ngụy trang nghĩ thầm, để tránh sự truy sát của hoàng hậu, chỉ có thể tạm thời dung nhan, tuyệt đối không thể lộ thân phận. Sau đó nheo mắt cười đáp, tại hạ Vương Vân, những chuyện nhỏ này thôi. Nam tử tóc xám lịch sự mời, tại hạ Đinh Thiên Thuần lớp 3, không biết Vương huynh đã có đội chưa? Nếu chưa, có thể cùng đội chúng ta cùng săn yêu thú. Nghe thấy lời này, mỹ nữ vội vàng ngăn cản, sư huynh, người này lai lịch không rõ, lại tướng mạo xấu xí, sư huynh không thể, ngươi im đi. Đinh Thiên Thuần vội vàng ngăn cản, người khác đang trong nguy hiểm, liều mạng cứu ngươi, ngươi lại lấy tâm tiểu nhân đoán lòng quân tử, nghi ngờ ân nhân cứu mạng, ngươi quên lời dạy của sư phụ rồi sao? Lúc này, Tần Vân nhìn cảnh tượng trước mắt, thầm nghĩ, xem ra là một quân tử chính trực đáng kết giao. Sau đó chắp tay đáp, tiểu đệ đúng là có ý muốn lập đội. Đa tạ Đinh huynh mời. Vậy thì tốt quá. Đinh Thiên Thuần nghe xong, vui vẻ giới thiệu, mấy vị bên này là đồng đội ta gặp giữa đường. Vương huynh có thể yên tâm, bọn họ đều là người trọng chữ tín, giữ nghĩa. Lúc này, mọi người cũng lần lượt bước lên chào. Duy chỉ có mỹ nữ mặt mũi âm trầm nhìn, nghĩ thầm, tên này lai lịch không rõ, sư huynh lại muốn lập đội với hắn. Ta phải nghĩ cách đuổi tên này ra khỏi đội. Theo sau một người đào thú tinh ra, Đinh Thiên Thuần nói, Vương huynh, con yêu thú này là do người hạ gục. Thú tinh đương nhiên là của Vương huynh. Tần Vân cười đáp, không cần khách khí như vậy, mọi người thấy là có phần. À, sau đó các ngươi sẽ đi đâu săn yêu thú? Bên này, Đinh Thiên Thuần giới thiệu, chúng ta chuẩn bị đi sâu vào Vân Long Sơn Mạch. Nơi đó là nơi yêu thú tập trung nhiều nhất, có thể dùng ít thời gian nhất để lấy nhiều thú tinh nhất. Nhưng trong sâu sơn mạch sẽ có lục giai yêu thú xuất hiện, rất nguy hiểm. Tần Vân nghe xong, kinh ngạc hỏi, sâu trong Vân Long Sơn mạch, yêu thú mạnh nhất có mạnh thế nào? Đinh Thiên Thuần giải thích, toàn bộ Vân Long Sơn mạch lớn hơn Thiên Tần đế quốc nhiều lần. Hai đế quốc lân cận đều tiếp giáp với Vân Long Sơn mạch. Trong Vân Long Sơn mạch rộng lớn như vậy, có các thiên tài địa bảo, yêu thú ăn những thứ này, có thể không ngừng tiến hóa. Vì vậy trong sâu chắc chắn có huyền thú. Huyền thú? Tần Vân nghe xong mù mịt. Bên này, Đinh Thiên Thuần tiếp tục giới thiệu, vô thể cảnh đối ứng với yêu thú, vô đạo cảnh đối ứng với linh thú, còn huyền thú thì ở trên vô đạo cảnh. Nghe xong, Tần Vân giơ ngón tay, nghi hoặc hỏi, loại toàn thân đen, trông giống đại tinh tinh là yêu thú mấy giai? Nghe thấy lời này, Đinh Thiên Thuần lập tức toát mồ hôi lạnh, nói, ngươi nói là Tấn Mã Viên sao? Đó là thất giai yêu thú, rất nguy hiểm, người thường gặp phải căn bản không có cơ hội chạy trốn. Người đàn ông này thật tốt, không hợp đã ra tay. Khi nhìn rõ dung mạo nam chính, lại quay người rời đi, ngay cả thú tinh cũng không lấy. Nghe giới thiệu của Đinh Thiên Thuần, Tần Vân thở dài, nguyên lai là thất giai yêu thú, không trách toàn lực một kích của ta hoàn toàn không tác dụng. Nghe thấy lời này, Đinh Thiên Thuần lập tức kinh ngạc đến rơi hàm, ngươi lại đối chiến với thất giai yêu thú, mà còn toàn thân rút lui. Vương huynh, tu vi của ngươi thật là kinh người. Lúc này, một người thúc giục, chúng ta cần nhiều thú tinh hơn, hãy đi sâu vào sơn mạch. Tốt, lập tức xuất phát. Sau đó, Tần Vân cùng mọi người kết bạn đi sâu vào Vân Long Sơn mạch săn yêu thú. Cứ như vậy qua 2 ngày, chỉ thấy một người cầm túi đầy thú tinh, vui vẻ, những thú tinh này chia ra, đủ để chúng ta nhận phần thưởng của học viện. Ngày mai chúng ta có thể trở về, để thú tinh lại, người thì cút đi. Bỗng nhiên một giọng nói vang lên. Nam tử áo vàng nghe xong, nghiến răng tức giận, ai dám, lời còn chưa nói hết, chỉ thấy đạo đạo âm ba hướng về phía hắn tấn công. Nam tử áo vàng trong chớp mắt phun ra nước dưa hấu, bùm một tiếng ngã xuống đất, mất mạng. Trên cao, bên này, Tần Vân vội vàng nhắc nhở, là Đinh Thiên Thuần. Gầm lên, là ai trốn trên đó, cho ta lăn ra. Lúc này, nam tử áo choàng nhìn, khen ngợi, không tồi, lại có thể phát hiện ta. Vừa nói vừa nhảy xuống, nhìn người tới, Đinh Thiên Thuần chất vấn, Giang Lãng, ngươi có biết hậu quả giết đồng môn không? Chỉ thấy Giang Lãng lộ ra nụ cười gian, người chết sẽ không tiết lộ bí mật. Nghe thấy lời này, chỉ thấy hai người bước ra, tức giận nói, thật là khoác lác, vậy chúng ta sẽ thay học viện dọn dẹp môn hộ. Vừa nói vừa cầm kiếm xông lên, ngu xuẩn. Chỉ thấy Giang Lãng giơ ngón tay, lập tức đạo đạo âm ba hướng hai người tấn công. Chỉ nghe hai tiếng ai,
Hai người lập tức mất mạng, bùm một tiếng rơi xuống đất. Lúc này, Đinh Thiên Thuần nhìn, kinh ngạc, là âm ba võ hồn. Sau đó vội vàng nhắc nhở hai người phía sau. Hai người đi trước đi, chúng ta không phải đối thủ của hắn. Vương huynh, ngươi cùng hai người họ đi, ta ở đây cản hắn. Nhờ ngươi. Vừa nói vừa vút một cái tấn công. Trong chớp mắt, chỉ thấy Đinh Thiên Thuần đến trước mặt Giang Lãng. Mà lúc này, Giang Lãng lại giơ tay phóng ra âm ba tấn công. Đinh Thiên Thuần nhìn thấy, vội vàng thi triển băng thuẫn đỡ trước mặt. Theo sau băng thuẫn o o rung động, lập tức phát ra tiếng rắc, dầm một cái vỡ nát. Nhìn lại Giang Lãng, lúc này vút một cái đến bên cạnh hắn, đắc ý, tốc độ của ta cũng là âm tốc. Vừa nói vừa một chưởng đánh vào ngực hắn, trong chớp mắt phát động âm bạo, dầm một cái đánh bay hắn. Phụt một ngụm nước dưa hấu phun ra. Lúc này, Giang Lãng đến trước mặt hắn, lạnh lùng nói, tạm biệt. Vừa nói vừa giơ ngón tay chỉ về phía hắn, chuẩn bị phát động âm ba tấn công. Bỗng nhiên Tần Vân đi tới, bóp một cái nắm lấy tay hắn nói, vừa phải thôi. Giang Lãng nhìn, ác độc, buông ta ra, con kiến này. Tần Vân nghe xong, trong chớp mắt nắm chặt tay tấn công, nói, như ngươi muốn. Chỉ nghe rầm một tiếng, Giang Lãng bị đánh bay, bóp một cái rơi xuống đất xa xa. Màn thao tác này trực tiếp khiến mấy người xem choáng váng. Hắn lại chỉ một quyền đã. Lúc này, Tần Vân quay đầu nói, phần sau giao cho ta. Nhìn lại Giang Lãng, lúc này tức giận đứng dậy, hô hô hô, không ngờ ở nơi như vậy lại gặp được cao thủ như ngươi, thật khiến người ta phấn khích. Vừa nói vừa dùng mũi chân chạm đất, lập tức đạo đạo âm ba hướng bốn phía khuếch tán. Lúc này, Tần Vân cảm nhận, thầm nghĩ, mặt đất đang rung chuyển. Không tốt, các ngươi chạy nhanh đi. Đồng thời, Giang Lãng cũng phát động âm ba chuyển luân cước, lập tức mặt đất bùm bùm nổ tung. Trong chớp mắt, chỉ thấy mọi người đều bị sóng nổ chấn choáng ngã xuống đất, mà lớp trang điểm của Tần Vân lúc này cũng lộ ra. Lúc này, Giang Lãng nhìn, trêu chọc, nguyên lai là ngươi, Tần Vân, có thể trước tuyệt chiêu của ta mà vô sự, chỉ có thể là Thiên Tần hoàng tử nổi danh trong lớp chiến. Tần Vân nhìn, trêu chọc, ngươi lại biết ta, xem ra ta rất nổi tiếng. Nghe xong, Giang Lãng ha ha cười, hoàng hậu treo thưởng đầu ngươi là giá trên trời, muốn không biết ngươi cũng không được. Tần Vân lúc này cười hỏi, ngươi cũng muốn kiếm tiền thưởng này? Chỉ thấy Giang Lãng khinh miệt cười, hô hô, ta không có hứng thú với tiền thưởng, nhưng hoàng hậu đã sai Ngụy Huyền Khôn đến trừ khử ngươi, nếu ngươi có thể sống sót từ tay hắn, mới có tư cách tiếp tục giao thủ với ta. Nghe xong, Tần Vân mặt mũi nghiêm túc hỏi, lại là Ngụy Huyền Khôn, rốt cuộc hắn là lai lịch gì? Lúc này, Giang Lãng giải thích, Ngụy Huyền Khôn là kỳ văn sư duy nhất trong học viện, hạng nhất thiên sư võ hội lần trước. Không dám đụng, không dám đụng, ngươi mau tìm nơi trốn đi. Ngụy Huyền Khôn không phải ngươi có thể đối phó. Tạm biệt. Lúc này, Tần Vân nhìn, ngơ ngác, hỏi, ngươi không đánh với ta nữa? Thú tinh ngươi cũng không lấy. Mấy thứ thú tinh này ngươi tự giữ đi. Giang Lãng vừa nói vừa rời đi, khiến Tần Vân mặt mũi ngượng ngùng, thầm nghĩ, thật là một tên kỳ quặc. Cô gái này dùng sắc dụ nam chính, lập đội rốt cuộc là vì thịt nướng của người ta. Cảnh tượng chuyển, chỉ thấy Đinh Thiên Thuần ba người đang nằm trên đất. Bỗng nhiên Đinh Thiên Thuần tỉnh dậy, Vương huynh, chuyện gì xảy ra? Lúc này lại thấy Thư Tín bên cạnh túi. Đinh huynh, tiểu đệ gặp phải người không xong, sợ liên lụy Đinh huynh nên đành phải đi trước. Những thú tinh này để lại cho Đinh huynh ba người, tương lai có duyên gặp lại, sẽ cùng Đinh huynh uống rượu nói chuyện. Đinh Thiên Thuần nhìn, mặt mũi lo lắng. Vương huynh, ngươi phải bảo trọng. Trong chớp mắt, chỉ thấy một người đang chạy. Nhìn kỹ, hóa ra là Thôi Huệ. Lúc này, tức giận nghiến răng, đáng ghét Ngụy Huyền Khôn, lại bỏ ta một mình, muốn một mình chiếm hết công lao sao? Bỗng nhiên bụng sôi ủng ục, ngay lúc đói khó chịu, bỗng nhiên ngửi thấy mùi thơm thịt nướng, vội vàng chạy tới. Mà lúc này, tại một bãi đất trống, chỉ thấy Tần Vân đang nướng thịt. Bỗng nhiên Thôi Huệ cười chạy tới chào. Chào, bác trai, xin chào. Tần Vân nhìn, lập tức trong lòng hoảng hốt, thầm nghĩ, là Thôi Huệ. Lúc này, Thôi Huệ chỉ thịt nướng hỏi, có thể chia cho tôi chút đồ ăn không? Tôi có thể trả tiền. Nghe thấy lời này, Tần Vân lập tức thư giãn, sau đó lấy một cái đùi đưa lên, cho, ăn xong mau đi, khiến Thôi Huệ thèm đến mắt lấp lánh sao. Trong chớp mắt chỉ còn lại xương. Lúc này, Thôi Huệ dựa vào một bên, ở no, bỗng nhiên lại nghiêm túc hỏi, như nói lại, tôi cảm thấy bác quen quen. Nghe thấy lời này, Tần Vân lập tức hoảng hốt, vội vàng phủ nhận, làm sao có thể? Cô nhất định nhầm rồi. Nghe xong, Thôi Huệ suy nghĩ, cũng phải, thằng nhóc đó nhiều người truy đuổi, chắc chắn trốn sâu trong rừng. Sau đó hỏi, tôi tên Thôi Huệ, bác trai tên gì? Tại sao ở nơi nguy hiểm như vậy? Tần Vân bình thản nói, tôi tên Vương Vân, đến đây để rèn luyện một chút, thuận tiện thu thập một ít thú tinh. Lúc này, Thôi Huệ mời, chúng ta lập đội thế nào?
Ở nơi nguy hiểm như vậy, có đồng bạn sẽ an toàn hơn. Chỉ thấy Tần Vân quay đầu nói, tôi chỉ muốn một mình yên tĩnh. Cô đi đi, tôi sẽ không lập đội với bất kỳ ai. Khiến Thôi Huệ tức giận, nghĩ thầm, đáng ghét, lại từ chối lời mời của đại mỹ nhân như tôi. Xem ra phải dùng một số thủ đoạn. Trong chớp mắt, chỉ thấy Thôi Huệ lộ vẻ quyến rũ, bác trai, lập đội không? Tần Vân nhìn, lập tức sợ hãi kéo ra khoảng cách. Cô làm gì vậy? Khiến Thôi Huệ lập tức ngượng ngùng, thầm nghĩ, sức hút của tôi kém đến vậy sao? Nhìn Thôi Huệ, Tần Vân suy nghĩ, chờ đã, nơi càng nguy hiểm thì càng an toàn. Người truy sát ta sẽ không nghĩ ta ở bên cạnh Thôi Huệ. Ta chỉ cần mang Thôi Huệ bên cạnh là có thể an toàn đến khi võ hội kết thúc. Nghĩ vậy, sau đó nói, được rồi, tôi đồng ý lập đội với cô, nhưng chúng ta không được can thiệp hành động của nhau. Tôi săn đủ thú tinh sẽ rút khỏi đội. Lời vừa nói xong, quay đầu nhìn, lập tức giật mình, tức giận, thịt nướng của tôi. Sao cô ăn hết thịt nướng rồi? Đó là thịt nướng của tôi. Chỉ thấy Thôi Huệ liếm láp, không sao, đã lập đội rồi thì là người nhà, còn phân biệt gì ngươi tôi. Trong chớp mắt, chỉ thấy hai người cùng đi trên đường. Lúc này, Thôi Huệ nói, bác trai, bác giúp tôi tìm một người tên Tần Vân, tôi giúp bác săn thú tinh thế nào? Tần Vân nghe xong, nghi hoặc hỏi, Tần Vân đó là người thế nào? Lại khiến cô đến nơi nguy hiểm như vậy tìm hắn. Chỉ thấy Thôi Huệ giơ ngón tay nói, cô nói Tần Vân thằng nhóc đó, đó là một đứa kiêu ngạo tự đại, mặt mũi đáng ghét, không coi trọng trưởng bối, khiến người ta nhìn thấy muốn đánh, tiểu lùn đầu xanh. Lần này tôi vào rừng là để dạy dỗ hắn. Khiến Tần Vân tức giận, tiếp tục giả bình tĩnh hỏi, các ngươi ghét hắn đến vậy sao? Hừ. Nghe thấy lời này, Thôi Huệ suy nghĩ, thực sự ghét hắn sao? Hắn thực ra cũng là một mầm non thiên phú kinh người. Nếu không phải hoàng hậu, tôi cũng không muốn, nếu hắn là học sinh của tôi. Ngay khi Tần Vân nghe sắp cảm động, chỉ thấy Thôi Huệ lập tức mặt mũi tức giận, nghiến răng, rốt cuộc đều là lỗi của Dương Thuyết Việt cái tiện nhân đó. Tại sao hắn có thể tìm được học sinh tốt như vậy? Khiến Tần Vân cũng bất lực, quay đầu nói, xem ra cô cũng không phải người xấu lắm. Thôi Huệ mặt mũi nghi hoặc, làm sao tôi có thể là người xấu? Bác trai, tại sao bác nói vậy? Không có gì, chúng ta mau đi. Trong chớp mắt, không biết bao lâu, chỉ nghe Thôi Huệ nói, bác trai, chúng ta đã đi rất lâu rồi, có muốn nghỉ một chút không? Tần Vân vội vàng nhắc nhở, nhỏ tiếng chút, dẫn đến yêu thú thì không hay. Dẫn đến yêu thú. Thôi Huệ nghe xong, đắc ý, bác trai đừng nhìn tôi trẻ, tôi là cao thủ vô thể cảnh lục trọng, yêu thú bình thường không dám đến gần. Tuy nhiên không phát hiện, có mấy xúc tu đang từ từ vươn về phía cô. Nam chính đánh không lại yêu thú, bất đắc dĩ phát động võ hồn thứ hai, một chiêu hạ gục yêu thú. Bên này, Thôi Huệ vừa nói xong lời khoác, bỗng nhiên mấy xúc tu vươn tới, trong chớp mắt quấn lấy cô. Nhìn kỹ, hóa ra là một con bạch tuộc khổng lồ. Lúc này, Tần Vân nhìn, mặt mũi ngượng ngùng, hỏi, không phải cô là vô thể cảnh lục trọng, yêu thú không dám đến gần sao? Nghe xong, Thôi Huệ lo lắng kêu, đây là bát giai yêu thú, rừng sâm ma chương, tương đương vô thể cảnh thất trọng, mau cứu tôi. Tần Vân nghe xong, lập tức ngơ ngác, trong rừng làm sao có bạch tuộc? Được rồi, tôi đến cứu cô. Sau đó nghĩ, sử dụng Huyền Dương Quyết và Linh Quang Quyền, tất sẽ lộ thân phận. Xem ra chỉ có thể sử dụng công pháp Thái sư giao cho ta. Nghĩ vậy, liền nắm chặt tay, phát động khí bạo quyền tấn công. Theo sau bùm một quyền đánh vào thân bạch tuộc. Xúc tu bạch tuộc lập tức lỏng ra. Thôi Huệ cũng theo đó rơi xuống. Nhìn lại Tần Vân, bóp một cái đỡ lấy cô. Thầm nghĩ, đã là bát giai yêu thú, vậy chúng ta chỉ có thể 36 kế, chạy là thượng sách. Vừa nói vừa ôm Thôi Huệ chạy về phía xa. Bên này, bạch tuộc nhìn thấy, đỏ mắt, vù một cái đuổi theo. Chỉ nghe bùm một tiếng, một xúc tu đánh vào người Tần Vân, phụt một ngụm nước dưa hấu phun ra. Lúc này, Tần Vân ngã xuống đất, thầm nghĩ, xem ra như vậy không trốn được. Chúng ta hợp lực tấn công nó. Cô giúp ta cản nó một lúc. Tôi nghĩ cách tìm kẽ hở giải quyết con quái vật này. Được, giao cho tôi. Thôi Huệ đồng ý, liền thi triển Hàn Nguyên Quyết hướng bạch tuộc tấn công. Trong chớp mắt đóng băng bạch tuộc tại chỗ. Mà lúc này, Tần Vân trong chớp mắt đã đến đỉnh đầu bạch tuộc. Trong chớp mắt thi triển khí bạo quyền, bóp một cái, một quyền đánh vào đầu bạch tuộc. Tần Vân giật mình, thầm nghĩ, cứng quá. Đồng thời, xúc tu bạch tuộc cũng bùm một cái đánh bay Tần Vân. Thấy bạch tuộc hướng Tần Vân tấn công, Thôi Huệ trong chớp mắt thi triển võ kỹ hướng bạch tuộc tấn công, mà điều này cũng thành công kích động bạch tuộc. Trong chớp mắt vươn xúc tu lại trói chặt cô. Lúc này, Tần Vân nhìn, tim đập nhanh. Nghĩ, chết rồi, phải mau cứu cô ấy. Không còn cách nào. Mặc dù không biết sử dụng thế nào, nhưng đến nay chỉ có thể sử dụng nó. Nghĩ vậy, liền một quyền đánh xuống đất. Trong chớp mắt kích hoạt võ hồn màu đen,
Lúc này, Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc, màu đen này chẳng lẽ là chấn động võ hồn. Lúc này, xúc tu bạch tuộc cũng hướng Tần Vân tấn công. Khi tiếp xúc với khí đen, lại phát ra tiếng răng rắc, trong chớp mắt đều tan chảy. Lúc này, Tần Vân nghiến răng kiên trì. Với tu vi của ta, còn không thể khống chế được uy lực của võ hồn màu đen, thậm chí có thể có nguy cơ phản vệ. Không quản được nhiều nữa, bây giờ chỉ có thể liều chết một phen. Nghĩ vậy, liên dâm một quyền tấn công, chỉ nghe bốp một tiếng, bạch tuộc trong chớp mắt bị xuyên thủng cơ thể cũng vỡ thành nhiều mảnh. Nhìn thấy bạch tuộc bị tiêu diệt, lúc này Thôi Huệ đứng dậy, vui vẻ, cuối cùng cũng tiêu diệt được con quái vật. Bác trai, bác thật lợi hại. Lời vừa nói một nửa, chỉ thấy Thôi Huệ trợn mắt, nhìn lại Tần Vân, lúc này bị phản vệ, toàn thân thương tích, đứng tại chỗ bất động, khiến Thôi Huệ sợ hãi, vội vàng hỏi, bác trai, bác làm sao vậy? Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân đột nhiên mở mắt, ngồi dậy, nhìn mình, nghi hoặc, tôi làm sao vậy? Lúc này, Thôi Huệ giải thích, bác trai, cơ thể bác không chịu được phản phệ của chấn động võ hồn, ngất đi. Tần Vân nghe xong, nghi hoặc hỏi, chấn động võ hồn là gì? Thôi Huệ giải thích, chấn động võ hồn màu đen là một loại võ hồn hiếm có, rất hiếm thấy, sở hữu lực chấn động cực mạnh. Tôi cũng lần đầu tiên thấy, công dụng cụ thể tôi cũng không rõ lắm. Chẳng lẽ bác trai ngay cả tên võ hồn của mình cũng không biết? Nghe xong, Tần Vân lập tức mặt mũi ngượng ngùng đáp, có lẽ tôi bị thương quên mất. Trong lòng lại nghĩ, suýt lộ rồi, xem ra phải cẩn thận hơn mới được. Lúc này, Thôi Huệ lại đề nghị, bác trai lợi hại như vậy, chi bằng chúng ta đi Cửu Dương Cự Linh trận. Cửu Dương Cự Linh trận? Đúng vậy, nơi đó có cao giai yêu thú bảo vệ, chỉ cần bác trai ở đó, có thể tiêu diệt những yêu thú này, chúng ta có thể dễ dàng vào trận. Nghe xong, Tần Vân nghi hoặc hỏi, Cửu Dương Cự Linh trận có tác dụng gì? Thôi Huệ giải thích, Cửu Dương Cự Linh trận là do người sáng lập Hoa Lâm Vũ Viện bố trí để tập trung linh khí Vân Long Sơn mạch. Người tu hành trong trận có thể hấp thu lượng lớn linh khí, nhanh chóng tăng tu vi. Nhưng nếu trong trận có quá nhiều người tu hành, sẽ tiêu hao quá mức linh khí sơn mạch. Vì vậy, học viện đã bố trí cao giai yêu thú canh giữ bên ngoài trận. Chỉ có trưởng lão học viện mới có tư cách bước vào tu hành. Viện trưởng Hoa Lâm Vũ Viện chúng ta chính là trong Cửu Dương Cự Linh trận bước vào võ đạo cảnh. Võ đạo cảnh? Nghe thấy lời này, Tần Vân nắm chặt tay, thầm nghĩ, bây giờ ta ngay cả võ hồn của mình cũng không thể khống chế, ta phải nhanh chóng tăng cảnh giới, ta phải trở nên mạnh hơn. Sau đó đứng dậy nói, vậy còn chờ gì nữa? Mau xuất phát, yêu thú này là ăn cơm chay sao? Tùy tiện một người cũng có thể đánh bại nó. Trong chớp mắt đến ngày thứ hai, chỉ thấy một người bị đánh bay, bùm một cái rơi xuống đất xa xa. Lúc này, nam tử bị thương nhìn, tức giận kêu, đáng ghét, Ngụy Huyền Khôn, ngươi muốn chiếm trọn Cửu Dương Cự Linh trận. Chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn cầm hỏa phù, bình thản nói, đúng vậy. Vừa nói vừa thổi động hỏa phù, lập tức một đám lửa bao phủ nam tử. Lúc này, Ngụy Huyền Khôn nhìn, đắc ý, cỏ dại cuối cùng cũng dọn sạch. Tiếp theo đến lượt đại gia bên kia, cảnh tượng chuyển, chỉ thấy Thôi Huệ chỉ phía đó nói, nhìn ánh sáng xanh bên kia, đó chính là Cửu Dương Cự Linh trận. Chúng ta nhanh lên, không thể để người khác giành trước. Ngay lúc này, bỗng nhiên chân dẫm phải thứ gì, giật mình kêu, cái gì vậy? Là học sinh trong học viện, rốt cuộc là ai làm? Chẳng lẽ là yêu thú bảo vệ? Rốt cuộc chuyện gì xảy ra? Thôi Huệ vừa nói vừa vút một cái lao về phía đó, trong chớp mắt lại giật mình. Lúc này nhìn lại yêu thú bảo vệ, toàn thân đều là thương tích, đã mất mạng. Lúc này, Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc, yêu thú bảo vệ là cửu giai yêu thú, lại bị hạ gục. Chẳng lẽ đã có người vào Cửu Dương Cự Linh trận? Rốt cuộc là ai, lại lợi hại như vậy? Cái kia là gì? Thôi Huệ đột nhiên thấy phù chú trên xác thú, không nhịn được tò mò cầm lên xem. Lúc này, Tần Vân vội vàng bay người lên, nhắc nhở, mau vứt đi, đó là bạo liệt phù. Đồng thời, bạo liệt phù dầm một cái nổ tung, hai người cũng bị đánh bay. Theo sau khói bụi tan đi, chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn bước ra nói, không tồi, lại có thể tránh được bạo liệt phù của ta. Ngụy Huyền Khôn. Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc hỏi, tại sao ngươi ở đây? Ngươi không phải đi truy sát Tần Vân sao? Còn nữa, ngươi giết nhiều người như vậy, học viện sẽ không tha cho ngươi. Ngụy Huyền Khôn không quan tâm nói, hóa ra là Thôi Huệ lão sư, giết những người này, linh khí trong Cự Linh trận sẽ do chúng ta độc hưởng. Còn học viện sao? Chỉ cần không có người ngoài biết thì tốt, ví dụ như người bên cạnh ngươi. Vừa nói vừa lấy ra một tờ phù chú, vút một đạo hỏa diệm hướng Tần Vân tấn công, dầm một cái, một đám lửa bao phủ Tần Vân. Trong chớp mắt, chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn mặt mũi kinh ngạc, nhìn lại lúc này Tần Vân từ trong đám lửa lộ ra, nói, chút lửa nhỏ này không thể làm thương ta, vậy thì nếm thử lôi phù của ta. Ngụy Huyền Khôn vừa nói,
liền lại phóng ra một tờ lôi phù tấn công. Chỉ thấy Tần Vân vút một cái giật bỏ áo ngoài, đồng thời lòng bàn tay tập trung hỏa diệm, bùng một quyền đón lên. Lúc này, Ngụy Huyền Khôn nhìn, kinh ngạc, hóa ra là hỏa võ hồn, không trách không sợ hỏa phù của ta. Thôi Huệ thì mặt mũi ngơ ngác, nghi hoặc, bác trai, không phải là chấn động võ hồn sao? Sao lại là hỏa diệm? Ngay lúc này, chỉ thấy Tần Vân hai tay giải phóng hỏa diệm xông lên. Ngụy Huyền Khôn, để ngươi nếm thử hỏa diệm của ta. Khoác lác. Ngụy Huyền Khôn vừa nói vừa lấy ra một tờ thổ phù, trong chớp mắt thôi động, trước mặt hình thành một tấm thổ thuẫn. Theo sau Tần Vân bùm một quyền đánh vào thổ thuẫn, chỉ thấy thổ thuẫn trong chớp mắt vỡ nát, toàn là giản, bùm một quyền đánh vào người Ngụy Huyền Khôn, đánh bay hắn, dầm một cái rơi xuống cự linh trận phía sau. Nhìn lại lúc này Ngụy Huyền Khôn tức giận nói, ha ha ha, thật là giỏi, lâu rồi không nghiêm túc chiến đấu, xem ra cần tờ này. Vừa nói vừa lấy ra một tờ thần phù, bóp một cái dán lên ngực mình. Lúc này, Thôi Huệ nhìn, kinh ngạc, là phụ thần phù. Ngụy Huyền Khôn lại có cả loại cao cấp phù này. Đồng thời, chỉ thấy Tần Vân hai tay tập trung hỏa diệm, vút một cái tấn công hắn. Theo sau thần phù sinh hiệu, chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn mắt sáng ánh vàng, toàn thân khí thế đại thịnh, bùng một quyền đánh bay Tần Vân. Ngụy Huyền Khôn lại một lần lóe mình, đến bên cạnh Tần Vân bị đánh bay, lại bùng một cước đánh Tần Vân xuống dưới. Chỉ thấy Tần Vân dầm một cái đập xuống đài, chết đi. Ngay lúc Ngụy Huyền Khôn nắm chặt tay tấn công, bỗng nhiên một dải lụa quấn lấy cổ tay hắn. Người ra tay chính là Thôi Huệ, lúc này nói, Ngụy Huyền Khôn, ngươi tha cho hắn đi, hắn không có bất kỳ uy hiếp nào với ngươi. Sau đó vội vàng hướng Tần Vân kêu, bác trai, ngươi mau rời đi, tôi cản hắn trước. Nhìn lại Tần Vân lúc này đứng dậy nói, cảm ơn ngươi, Thôi Huệ lão sư, tôi cần tự mình giải quyết hắn. Xin lỗi, đã luôn giấu ngươi, tôi sẽ không giấu thân phận nữa. Nam chính cuối cùng có thể luyện tập phù chú, không ngờ mình thành chuột bạch. Ngụy Huyền Khôn nhìn, là Tần Vân, gầm lên, hô hô hô, thật là dẫm nát giày sắt không tìm thấy, được đến hoàn toàn không tốn công phu. Tần Vân, ta tìm ngươi lâu rồi. Lúc này, Tần Vân nhìn, nghĩ thầm, chấn động võ hồn tuy sẽ phản vệ, nhưng đến nay chỉ có thể liều. Nghĩ vậy, liền phát động chấn động võ hồn. Lại có chấn động võ hồn. Tiểu tử ngươi giấu đủ sâu. Chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn đưa tay vút lại lấy ra một đống kim phù, trong chớp mắt biến thành một thanh kim kiếm. Kích động, có thể giết thiên tài sở hữu song võ hồn, thật khiến người ta phấn khích. Cứ ra tay đi. Tần Vân hét lớn một tiếng liền xông lên. Theo sau bùm một cái, hai người tiếp xúc, chỉ thấy dầm một đạo quang trụ xung thiên, năng lượng cuồng bạo trong chớp mắt khuếch tán. Đợi khói bụi tan đi, trong trận xuất hiện một hố sâu đen kịt. Lúc này, Ngụy Huyền Khôn nhìn hố sâu, kinh ngạc, không ngờ phía dưới cự linh trận lại có không gian. Tần Vân rơi xuống tất sẽ tan xương nát thịt. Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân rơi vào hố sâu ngồi dậy, thầm nghĩ, ta còn sống sao? Đáy trận pháp lại có không gian, bên kia dường như là nguồn linh khí trấn trung. Vừa nói vừa vịn tường đi về phía đó. Bỗng nhiên Tần Vân nhìn phía trước, nghi hoặc, có người. Nguyên lai lượng lớn linh khí trong Cửu Dương cự linh trận là từ đây phát ra. Nhìn lại bài vị, lập tức kinh ngạc, Lâm Băng Liên. Vị này rốt cuộc là người sáng lập Hoa Lâm Vũ Viện, tiền bối Lâm Băng Liên đã biến mất gần ngàn năm. Không ngờ Lâm Băng Liên tiền bối lại dùng chính thi thể mình làm trấn tâm. Ngay lúc này, phát hiện bên cạnh có một cái dương. Sau đó suy nghĩ, mở dương người khác không tốt, nhưng lén nhìn một cái không sao chứ. Nghĩ vậy, liền bước lên mở dương, chỉ thấy bên trong để mấy món đồ. Tần Vân cầm thư xem, nguyên lai là muốn đưa ngọc giản trong dương đến Lan Lăng Tân Cung, chỗ Lan Tiêu Ngũ Vương. Sau khi xong việc còn có thù lao, mà thù lao ở trong chữ vật giới chỉ trong dương. Bên này, Tần Vân nhìn, cảm thán, ồ, thù lao ngay bên cạnh, chẳng lẽ không sợ người khác lấy giới chỉ không giữ lời. Vị Lâm Băng Liên tiền bối này quá dễ tin người, nếu sống sót ra ngoài, hãy giúp tiền bối gửi đi. Vừa nói vừa nhét ngọc giản vào áo, sau đó cầm giới chỉ, nghĩ thầm, đã là báo thù, ta mở giới chỉ xem bên trong có gì. Theo sau linh khí truyền vào, vút một cái dương xuất hiện trước mặt. Nhìn thấy một dương đầy đan dược, Tần Vân kinh đến mắt sắp rơi. Trong chớp mắt, chỉ thấy Tần Vân cầm đan dược, tim đập nhanh, nghĩ, đây đều là thượng phẩm linh dược. Những dược này ở ngoài, mỗi lọ đều giá trị liên thành. Có những linh dược này, lại phối hợp linh khí nồng nặc nơi đây, tất có thể nhanh chóng đột phá đến vô đạo cảnh lục trọng. Trong chớp mắt, 2 ngày sau, chỉ thấy Tần Vân nhìn mình, vui vẻ. Cuối cùng ta đã đột phá đến vô thể cảnh lục trọng, nhưng dù đến lục trọng, cũng không thể đánh bại Ngụy Huyền Khôn, phải khắc chế chú phù của hắn. Từ bây giờ, ta phải nghiên cứu Kỳ Văn Thái sư để lại, học cách chế phù khắc chế Ngụy Huyền Khôn. Ngươi chờ đấy. Theo sau hỏa phù chế tác hoàn thành, lúc này Tần Vân cầm lấy, vui mừng. Tiếp theo, chỉ thấy dầm một cái nổ tung. Lúc này,
Tần Vân mặt mũi ngơ ngác, nghĩ thầm, xem ra cần luyện tập nhiều. Trong chớp mắt lại vẽ một đạo lôi phù, trong chớp mắt lại bị điện thảm thương. Lúc này, Tần Vân nhìn phù chú, nghĩ thầm, rốt cuộc là chỗ nào có vấn đề. Ta nhất định phải tìm hiểu. Cảnh tượng chuyển, lúc này tại Hoa Lâm Vũ viện, chỉ thấy nam tử tóc dài nói, Trương viện trưởng, thời hạn đã đến. Xem ra hạng nhất năm nay lại là con trai ta. Viện trưởng không kiên nhẫn, thời gian còn một lúc, bây giờ kết luận còn sớm. Nam tử tóc dài khinh miệt, võ hội đã tổ chức 7 ngày. Học viên có thể trở về đã đến đủ. Ngươi nhìn thú tinh trước mặt học viên trên trường, chỉ có Ngụy Huyền Khôn là nhiều nhất, hạng nhất không phải con trai ta thì còn ai. Xem ra kết quả đã rõ ràng. Ha ha ha. Nhìn lại Ngụy Huyền Khôn cũng mặt đắc ý hỏi, Thôi Huệ lão sư, sao cô không vui? Không vui vì ta giành hạng nhất sao? Thôi Huệ lại không thể vui lên, mà Dương Thuyết Việt cũng mặt lo lắng, nghĩ thầm, Tần Vân, sao ngươi chưa về? Ngay lúc này, chỉ thấy viện trưởng bất đắc dĩ, thời gian đã đến, xin đợi một chút. Lời chưa nói hết, bị Tần Vân kịp thời chạy tới ngắt lời. Ngụy Huyền Khôn nhìn, lập tức nghiến răng tức giận, đáng ghét, tên khốn này lại có thể trở về. Lúc này, Tần Vân bước lên trêu chọc, biệt lai vô dạng, Ngụy Huyền Khôn, ngươi nhiều thú tinh như vậy, tất là cướp được, thật là giỏi. Nam chính thật có phúc đẹp trai. Đây là lần thứ 3 được mỹ nữ lão sư ôm. Thấy Tần Vân trêu chọc, Ngụy Huyền Khôn tức giận, bước lên nắm Tần Vân. Dạ, Tần Vân, mạng ngươi thật lớn, nhưng lần này ngươi không may mắn. Ngụy Huyền Khôn, ngươi dừng tay. Chỉ thấy Dương Thuyết Việt đi tới, lạnh lùng, đây là học viện, không cho phép ngươi phóng túng. Ngụy Huyền Khôn nhìn, quay người rời đi. Hôm nay thằng người, vài ngày nữa ta sẽ tìm ngươi. Nhìn lại Dương Thuyết Việt đi tới, bóp một cái ôm Tần Vân vào lòng, xúc động, ta biết ngươi sẽ về. Không hổ là học sinh của ta. Lúc này, viện trưởng tuyên bố, Thiên sư võ hội kết thúc. Bây giờ do thư ký tiến hành kiểm tra. Hoa Âm Lạc, chỉ thấy thư ký bước lên nói, mọi người, xin mở túi đựng thú tinh. Trong chớp mắt, thư ký thống kê xong, tuyên bố, đã thống kê xong. Tôi tuyên bố kết quả 5 người đầu. Hạng 5, lớp 4, Yến Dư, thú tinh 112 hạt. Hạng 4, lớp 15, Phương Như Cương, thú tinh 149 hạt. Hạng 3, Vương Thần, lớp 11 thu thập 176 hạt. Tiếp theo, tôi xin công bố kết quả của thí sinh nhất và nhì. Hạng nhì, Tần Vân, lớp 9 thu thập 270 hạt. Hạng nhất, Ngụy Huyền Khôn, lớp 7 thu thập 806 hạt. Sau khi nghe tuyên bố của Tông Phát Nam, quả nhiên là con trai của ta. Ngay lúc này, quan thư ký tiếp tục công bố kết quả. Kết quả bây giờ đã rõ ràng, quán quân là Tần Vân. Lời vừa dứt, Ngụy Huyền Khôn lập tức sửng sốt, lập tức tiến lên chất vấn, ngươi có nhầm lẫn gì không? Sao quán quân lại có thể là Tần Vân? Số lượng hạt thu thập được của hắn rõ ràng chỉ có 270 hạt, còn của ta là 806 hạt. Ta mới là quán quân. Quan thư ký nhìn một lượt, giải thích, mặc dù số lượng hạt của ngươi vượt xa Tần Vân, nhưng trong số hạt Tần Vân thu thập có một hạt cực phẩm. Ngụy Huyền Khôn kinh ngạc hỏi, hạt cực phẩm gì? Đó là hạt từ linh thú. Nghe vậy, quan thư ký xác nhận, đúng vậy, đó chính xác là một hạt từ linh thú. Theo quy tắc của hội thi, một hạt cực phẩm tương đương với 1000 hạt thông thường. Ngụy Huyền Khôn nghe xong, lập tức tức giận nói, làm sao có chuyện đó được? Tần Vân chỉ mới ngũ thể cảnh tứ trọng, sao có thể đánh bại linh thú? Khốn kiếp, nhất định là gian lận. Linh thú tương đương với võ đạo cảnh, không thể nào bị đánh bại bởi kẻ chỉ mới ngũ thể cảnh tứ trọng. Lúc này, Tần Vân bước lên cảm ơn. Vậy thì phải cảm ơn ngươi đã đánh ta rơi vào Cửu Dương Cự Linh trận. Hiện tại ta đã là ngũ thể cảnh lục trọng. Chỉ thấy Ngụy Huyền Khôn lúc này nghiến răng tức giận, Tần Vân, ngươi đừng đắc ý. Lần này ngươi sẽ không may mắn như vậy nữa đâu. Ta sẽ xé xác ngươi thành nghìn mảnh. Nói rồi liền phóng ra khí thế trên người. Khôn Nhi, dừng lại. Chỉ thấy Tông Phát Nam bước lên, lớn tiếng nói, quả nhiên là anh hùng xuất thiếu niên. Tần Vân, lão phu sớm đã nghe danh tiếng của ngươi rồi. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Lão phu vô cùng chúc mừng Tần Vân hiền đệ giành được quán quân Thiên sư vũ hội. Tối nay, lão phu sẽ bày tiệc tại phủ, mong Tần Vân hiền đệ nhất định nhận lời. Lúc này, Dương Thi Nguyệt bước lên nói, được Ngụy đại sư mời, chúng ta sư đồ nhất định sẽ đúng giờ tới dự. Vậy chúng ta gặp lại lúc đó. Nhìn hai người rời đi, Tần Vân nghi hoặc hỏi, thưa thầy, chúng ta đi thì chẳng phải là cừu non vào miệng cọp sao? Nguy hiểm quá mà. Dương Thi Nguyệt thở dài giải thích, Ngụy đại sư là kẻ âm hiểm gian xảo, nếu chúng ta không đi, hắn tất sẽ dùng thủ đoạn hèn hạ hơn để đối phó. Đến lúc đó sẽ khiến chúng ta khó lòng phòng bị. Nếu lúc đó thực sự có nguy hiểm, thầy cũng sẽ bảo vệ trò. Lời này khiến Tần Vân nghe thấy mà mặt nhỏ ửng hồng, vô cùng cảm động. Chớp mắt, quan thư ký bước lên nói, chúc mừng ngươi, Tần Vân, đây là thiên sư lệnh.
ngươi có thể dựa vào lệnh bài này để vào Thiên Sư Trì tôi luyện, và có thể mang theo thêm một người cùng đi. Dựa vào lệnh bài này, có thể vào Thiên Sư Trì 3 lần, hãy trân trọng sử dụng. Lúc này, Tần Vân cầm lệnh bài tự nói, có thể mang thêm một người sao? Nhưng tạm thời vẫn để một mình ta đi vậy. Đột nhiên, Dương Thi Nguyệt xuất hiện bên cạnh, mắt sáng rực, kích động nói, được đi Thiên Sư Trì rồi. Chúng ta mau đến Thiên Sư Trì tôi luyện thôi. Nói rồi liền kéo Tần Vân chạy vụt đi. Cảnh vật chuyển đổi, lúc này tại Thiên Sư Trì, chỉ nghe một giọng nói du dương vang lên. Ái, thật là ấm áp, thật dễ chịu. Điều này khiến Tần Vân nghe thấy mà cảm thấy hơi bối rối. Nhìn Dương Thi Nguyệt, khuôn mặt vui vẻ nói, đã lâu lắm rồi không đến Thiên Sư Trì. Hiện tại sau khi ta tôi luyện cơ thể, tu vi đã lâu không có dấu hiệu đột phá, dường như có chút lung lay rồi. Còn lúc này, Tần Vân nhìn rồi chất vấn, thưa thầy muốn đến Thiên Sư Trì, chắc đã tính toán từ lâu rồi phải không? Nam nữ không nên tách ra sao? Chỉ thấy Dương Thi Nguyệt nở nụ cười gian xảo, hê hê hê, đừng ngại ngùng mà, có cần thầy trả lưng cho ngươi không? Nam chủ thầy giáo cổ vũ anh ấy, nói nếu thắng sẽ còn dẫn anh ấy đi tắm suối nước nóng. Nghe thấy Dương Thi Nguyệt muốn trả sát cho mình, Tần Vân lập tức xấu hổ đáp, không cần đâu, thầy cứ tắm từ từ đi, ta đi trước đây. Lời chưa dứt, chỉ thấy Dương Thi Nguyệt áp sát lại gần nói, khoan đã, bây giờ ngươi có cảm thấy toàn thân nóng lên, trong người có một luồng khí nóng bốc lên không? Tần Vân nghe vậy vội kéo khoảng cách, xấu hổ nói, thưa, thầy đang nói gì vậy? Rồi đột nhiên giật mình, trong người ta thực sự có một luồng khí nóng bốc lên, toàn bộ kinh mạch dường như đều được khai thông. Nghe vậy, Dương Thi Nguyệt đứng dậy nói, đã tôi luyện xong rồi, thì chúng ta đi thôi, đi xem vị Ngụy đại sư kia rốt cuộc tính toán gì.